COVID-19 hôm nay, 48 tỉnh thành ghi nhận ca mắc mới, thành phố Hồ Chí Minh có 790 ca. Ngày 16 tháng 10, Bộ Y tế cho biết, cả nước ghi nhận 3.211 ca mắc mới COVID-19 tại 48 tỉnh, thành phố. Với 1.172 ca cộng đồng, số ca tử vong trên cả nước đều giảm, với 88 trường hợp. Tính từ 17 giờ ngày 15 tháng 10 đến 17 giờ ngày 16 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.221 ca nhiễm mới. Trong đó 10 ca nhập cảnh và 3.211 ca ghi nhận trong nước, giảm 578 ca so với ngày trước đó tại 48 tỉnh, thành phố. Có 1.172 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 790, Đồng Nai, 397, Bình Dương, 385, Sóc Trăng, 142, An Giang, 130, Tiền Giang, 121, Bình Thuận, 116, Tây Ninh, 101, Đồng Tháp, 97, Kiên Giang, 93, Cà Mau, 93, Đắk Lắk, 84, Quảng Nam, 71, Long An, 70, Cần Thơ, 42, Khánh Hòa, 42, Trà Vinh, 41, Thanh Hóa, 39, Hậu Giang, 38, Gia Lai, 34, Hà Giang, 34, Bạc Liêu, 31, Kon Tum, 30, Quảng Ngãi, 29, Nghệ An, 25, Hà Nội, 23, Vĩnh Long, 15, Lâm Đồng, 11, Bà Rịa, Vũng Tàu, 11, Đắk Nông, 10, Hà Nam, 10, Quảng Trị, 9, Ninh Thuận, 8, Bình Định, 8, Thừa Thiên Huế, 5, Nam Định, 5, Bắc Ninh, 4, Sơn La, 4, Bến Tre, 4, Quảng Bình, 2, Hải Dương, 1, Hưng Yên, 1, Phú Thọ, 1, Thái Nguyên, 1, Phú Yên, 1, Điện Biên, 1, Hà Tĩnh, 1, trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 3.374 ca ngày. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 860.860 ca nhiễm, đứng thứ 40 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 8.743 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 856.197 ca, trong đó có 787.687 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh, có 2/62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Hòa Bình, có 16 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Hà Giang, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Kon Tum, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: thành phố Hồ Chí Minh 416.665, Bình Dương 224.877, Đồng Nai 58.105, Long An 33.684, Tiền Giang 14.965. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.581 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 790.504 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.528 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.382, thở oxy dòng cao HFNC 520, thở máy không xâm lấn 136, thở máy xâm lấn 471, ECMO 19. Về số bệnh nhân tử vong, trong ngày ghi nhận 88 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 58, Bình Dương 11, Tiền Giang 3, Long An 3, Tây Ninh 3, An Giang 2, Cần Thơ 2, Bình Thuận 1, Đắk Nông 1, Đồng Nai 1, Gia Lai 1, Kiên Giang 1, Sóc Trăng 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 98 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 21.131 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 134 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 35 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 15 tháng 10 có 1.353.809 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 60.518.594 liều, trong đó tiêm một mũi là 42.896.644 liều, tiêm mũi 2 là 17.621.950 liều.